Kênh Ống Nhỏ Nhỏ xin kính chào quý vị và các bạn. Mục truyện Đông Tây Kim Cổ hôm nay xin chia sẻ tới quý vị và các bạn nội dung nhân vật lợi hại nhất Tam Quốc là ai? Kính thưa quý vị và các bạn, cuối thời Đông Hán, loạn lạc hoành hành, vũ đài lịch sử Trung Quốc một lần nữa đao binh sóng gió. Các bậc anh tài như nấm mọc sau mưa, nơi nơi quật khởi. Vở kịch diễn nghĩa tranh hùng được thi triển nghìn thu. Nổi bật trong số những anh hùng loạn lạc là Tào Tháo, Tôn Quyền, Lưu Bị. Thế Chân Vạc được thiết lập, ba nhà tranh đua mong giành thiên hạ. Tuy nhiên, vạn sự trên đời đều không thể nằm ngoài định số. Cả ba nhà, Ngụy, Thục, Ngô đều không ai chiếm được cả thiên hạ cho mình. Mà sau cùng, người ung dung lấy nhẫn chờ thời lại có được cả Giang Sơn đại nghiệp. Chính là kẻ đua tranh tay không đã định, người ung dung số đã an bài. Có câu nói, lập nghiệp học Lưu Bị, quản nghiệp học Tào Tháo, giữ nghiệp học Tôn Quyền. Tuy nhiên, trên vũ đài lịch sử lại có một người hội tụ đủ cả ba yếu tố trên. Đó chính là Tư Mã Ý. Sau mấy chục năm sóng gió tranh giành, Tào Tháo, Lưu Bị, Tôn Quyền đều không thể thống nhất được thiên hạ, để cuối cùng cả Giang Sơn rơi vào tay gia tộc Tư Mã. Sau này Tư Mã Viêm lập nên nhà Tấn, thống nhất Trung Hoa, chấm dứt thời kỳ Tam Quốc. Đương nhiên, việc Tư Mã Viêm có thể lập lên nhà Tấn, tất cả đều nhờ vào công lao to lớn của Tư Mã Ý. Cũng có thể nói, Tư Mã Ý chính là người lập nên nền tảng của nhà Tấn. Trong Tam Quốc, Tư Mã Ý là một nhân vật mang lại rất nhiều cung bậc cảm xúc cho người đọc. Một nhân vật thể hiện đầy đủ bản chất của một bậc kỳ tài, trí tại thiên hạ. Mới đầu Tư Mã Ý được miêu tả như một kẻ không thích làm quan, sống đời bình dị. Sau nhiều lần tìm cớ từ chối, mãi đến năm 30 tuổi, tức là năm 209, khi Tào Tháo trở thành thừa tướng, Tư Mã Ý mới chính thức bước vào quan trường. Thế nhưng khi bước chân lên vũ đài chính trị, Tư Mã Ý lại thể hiện rõ là một người có đức tính nhẫn nại hơn người, một tư duy chính trị sắc bén hơn hẳn so với hầu hết các đối thủ lớn thời bấy giờ. Và để rồi từ một văn học viện nhỏ bé dưới trướng của Tào Tháo, từ một quan chủ bộ vốn bị Tào Tháo nghi ngờ, Tư Mã Ý trở thành lục thượng thư sự dưới trướng của Tào Phi, và được Tào Phi ví như tiêu hà của mình, trở thành phiêu kỵ đại tướng quân, nắm Dự Châu và Kinh Châu dưới thời của Tào Duệ. Và từ một kẻ bị tước bỏ quyền lực thời Tào Phương, Tư Mã Ý một lần nữa giành lại quyền lực, giết chết Tào Sảng, Vương Lăng, trở thành kẻ còn lại sau cùng, đặt nền tảng cho sự thống nhất của Trung Hoa cuối thời Đông Hán. Vậy điều gì giúp Tư Mã Ý làm nên điều đó? Thứ nhất, Tư Mã Ý biết chọn đúng người hợp tác. Tư Mã Ý biết chọn đúng người khi nhìn ra được trong số các con của Tào Tháo thì Tào Phi là người có khả năng kế thừa sự nghiệp của Tào Tháo cao nhất, nên ông ta đã tạo mối quan hệ tốt với Tào Phi. Sau khi Tào Phi trở thành thái tử, Tư Mã Ý nghiễm nhiên trở thành thầy của Tào Phi, thành người Tào Phi hết mực tin dùng. Điều thứ hai, Tư Mã Ý là bậc cao thủ ẩn thân. Mặc dù Tào Tháo sớm đã phát hiện ra Tư Mã Ý là người có tướng lang cố trí tại thiên hạ, nhất quyết không phải là người an phận thủ thường, chịu cảnh làm tôi tớ, nên Tào Tháo đã nhiều lần có ý muốn giết Tư Mã Ý để trừ hậu họa về sau. Tuy nhiên Tư Mã Ý lại là bậc kỳ tài với thuật ẩn thân, biết địch biết ta, đoán được dụng ý của Tào Tháo, nên Tư Mã Ý xin rút về phía sau, chuyên tâm nghiên cứu học vấn, trông coi phần mộ của Tào Xung. Khi bên cạnh Tào Tháo, trong số các bậc anh tài của Tào Tháo thì Tư Mã Ý luôn thể hiện là một người bình thường. Mãi đến năm 209, sau khi Tào Tháo bại trận Xích Bích trở về, Tư Mã Ý mới bắt đầu xuất đầu lộ diện, ra tay tương trợ Tào Tháo. Điều thứ ba, đó là lấy nhẫn chờ thời. Ngay từ đầu Tào Tháo đã sớm nhận ra Tư Mã Ý là mầm mống đe dọa không hề nhỏ cho cơ đồ của mình. Tuy nhiên Tư Mã Ý vẫn tài tình nhẫn nhịn mà đóng vai trung thần qua 4 đời quân vương của nhà Ngụy. Khi về già, Tư Mã Ý còn được Ngụy đế Tào Duệ trước lúc lâm chung ủy thác, gửi gắm trách nhiệm quan trọng, làm phụ chính đại thần cho hoàng đế mới. Tư Mã Ý âm thầm nhẫn nhịn trong suốt 50 năm chỉ để chứng minh bản thân mình là một trung thần trong mắt các hoàng đế của nhà Ngụy.
Cuối cùng, tới khi hơn 70 tuổi, Tư Mã Ý mới đột ngột làm binh biến, nắm lấy toàn bộ quyền lực của nhà Ngụy. Đây gọi là nhất kiếm định Giang Sơn mà không phải ai cũng có thể thi triển. Tư Mã Ý chính là nhân vật dung hòa, hội tụ đầy đủ tài năng, thần cơ diệu toán của Gia Cát Lượng, hùng tài đại lược của Tào Tháo, sự đa tài đa nghệ của Chu Du và dáng vẻ ôn hòa, ôn nhu đức độ của Lỗ Túc. Tư Mã Ý chính là bậc thầy sử dụng thuật ẩn nhẫn để giấu mình chờ thời, không để lộ tài năng sơ hở cho đối thủ. Đây chính là một trong những nhân vật thành công nhất thời Tam Quốc. Quả đúng là tam anh tranh hùng đành bỏ ngỏ, một mình tự tại định Giang Sơn, ấy bởi tài kia cao bắc đầu, hay là chữ nhẫn định càn khôn. Kính thưa quý vị và các bạn vừa xem xong bài chia sẻ nhân vật lợi hại nhất Tam Quốc là ai. Hy vọng bài chia sẻ giúp quý vị thư giãn sau những giờ làm việc căng thẳng, đồng thời giúp quý vị hiểu thêm về con người Tư Mã Ý và những bài học rút ra từ chính cuộc đời của nhân vật kiệt xuất này. Quý vị hãy like, đăng ký kênh, chia sẻ để ủng hộ miễn phí, đồng thời đừng quên nhấn nút chuông để luôn cập nhật những bài chia sẻ hữu ích về lịch sử, văn hóa, khoa học, huyền bí từ kênh Ống Nào Nhỏ. Một lần nữa xin kính chúc quý vị và các bạn cùng toàn thể gia đình mạnh khỏe, hạnh phúc và bình an trong cuộc sống. Xin kính chào, hẹn gặp lại quý vị và các bạn.